Cảm ơn Selina nhiều nhé. Tiết mục quay đồ. Xin phép anh em đến tiết mục quay đồ, trải nghiệm nhân phẩm gọi là kinh đấy, gọi là nhân phẩm kinh đấy. Mở tạm bài nhạc nào. Nhưng mà em không có bồ, nhưng mà em có một chồng 3 con được không anh? Làm bài nhạc cho gọi là quay đồ cho nó chill. Ơi, mẹ nhạc chill chill, nhạc này không chill nha. Nhạc này có con gái rồi. Đây rồi, những bản nhạc nhẹ nhàng đây rồi. Được. Với cái nhạc này là nhạc dành cho vô lý rồi. Ai nhớ tôi không nhỉ? Cảm ơn Nhật Đặng Hàn nhá. Trời ơi, cảm ơn Nhật nhá. Nhớ chứ Nhật ơi, nhớ chứ. Lên bài nhạc vào quay đồ cho chill à. Ui Ơi, anh nói nhỏ quá em cô nghe được. Em Ui. cố tình nói cô nghe được á hi hi. Trời ơi, cảm ơn Selina nhá. Cái gì đấy? Cảm ơn Selina nhá. Xin tự giới thiệu. Tôi là C4, chùm quay đồ. Để mà nói mà quay một cây súng mà tốn hơn 1.000 kim cương ấy không phải phong cách của tôi. Tại vì khi mà tôi quay đồ ấy thì gần như là gần như là khi mà tôi quay đồ là gần như là như kiểu là sắp đặt đấy. Tại vì tôi bấm một phát X10 thôi là ra cây súng luôn. Ra cây súng luôn anh em nhá. 174.300 kim cương là số kim cương ít ỏi mà tôi còn lại. Không biết còn xài được đến bao lâu, nhưng mà tôi sẽ quay cây thông sơn này anh em nhá 10 lần thôi, mong là ra luôn để đỡ Tên phải này hay kêu là hơn bốc phét. tên Nhật đang ở Hàn. Cảm ơn Nhật đang yêu nhá. Cảm ơn Nhật nha. Cảm ơn Nhật nhá. Đúng 10 lần thôi ra này, đúng 10 lần thôi này. Ôn. Mười lần quay đầu tiên 23 huy hiệu nhá. Tuy không ra cái gì nhưng mà 23 huy hiệu là một lượng huy hiệu chấp nhận được anh em nhá. Chấp nhận được anh em nhá. Lần quay X10 thứ 2 Thompson. Thôi thì 20 huy hiệu cũng chấp nhận được đi nhá, cũng chấp nhận được đi. Lần quay X10 thứ 3 nhá. Cảm ơn ông bố già nhá. Alo e, lâu lắm cô gặp. Ok nha. Thành công nha e. Ok, cảm ơn ông bố già nhá. Lần quay X10 thứ 3 đúng không? Hai thứ 3 đúng không? Nhưng mà trung bình mỗi lần quay là 20 huy hiệu. Thôi 3 lần đầu là nháp thôi. Tại vì mình hay có một cái kiểu ấy là 3 lần đầu là nháp anh em nhá. Lần thứ 4 ra luôn Thăm Sơn này, đỡ mất nhiều tiền này. Đỡ mất nhiều tiền này. Ủa, con keo này mình có mà. Ủa? Mình nhớ mình có mà ta. Thôi kệ đi. 3 huy hiệu. Mấy đây không gió 2 huy hiệu. Mấy đây không gió luôn. Nhìn có gì nữa. Bốn lần quay X10. 4 lần quay X10. Cảm ơn VN Cutie nhá. Donate nha anh Tứ. Cảm ơn VN Cutie nha. Cảm ơn bạn nhá. 4 lần quay X10 là được 82 huy hiệu.
Lần quay x10 thứ 5 nhá. Đây rồi. Mà nó bị phải sao chứ. Lần quay x10 thứ 6. Hết 1.100 kim cương rồi nhá. Anh em nhá, hết 1.100 rồi. Ra chưa? Ê, hết 1.100 kim cương rồi mà mới được có 121 huy hiệu ạ. Hết 1.300 kim cương rồi nhá. Gần 1.300 rồi đấy, cảm ơn VN Cutie nhá. Em tí KC vs anh Tứ nhiều quá xài sao ST anh. Thực ra anh thấy còn ít đấy VN Cutie ơi, anh thấy còn ít đấy, ít cực luôn. Gần 1.300 kim cương rồi ấy. Là mới nhiêu đây huy hiệu ạ? Huy hiệu vẫn là huy hiệu, vẫn thế. Giỡn mặt là sao nhá? Giỡn này anh em ơi. 1.000 dưới kim cương này. 1.000 dưới kim cương nhá. Mày chịu ra chưa? Con nói quá, đủ huy hiệu à, không quay nữa. 174.300 kim cương đúng không? 779. Ui giời, 1.000 dưới đấy. 1.000 dưới kim cương đấy. 1.251 kim cương đấy. Nó là 1251 kim cương đấy. Chấp nhận được không nhỉ? Chấp nhận được không ta? Có chấp nhận được không nhờ? Nó là 1521 đấy. Trông có vẻ là cũng không chấp nhận được lắm. Với nhân phẩm của mình là phải quay ra luôn chứ. Đây quay toàn huy hiệu ạ. Con này có tay cầm ta? À, có tay cầm. Ô, con này lại có cái bộ phận ấy chổng ngược ạ. Nó biến thành cái tay súng ạ. Ô, đổi luôn anh em nhá. Thompson mãnh hổ. Đủ. Lô R Đủ. không gặp Tứ. Đủ. Ui, cảm ơn Nezuko. Cảm ơn Nezuko nha. Trời ơi, cảm ơn Nezuko nhá. Cảm ơn Nezuko nha. Thank you Nezuko. Ê, sao cái lúc xuất hiện giống siêu nhân cao nhá? Lúc xuất hiện sao giống siêu nhân cao ta? Giống y chang luôn anh em ơi. Y chang luôn đấy. Y chang siêu nhân cao luôn anh em ơi. Má, mở nhạc siêu nhân cao nào. Má, thấy y chang luôn anh em à. Y chang luôn anh em ơi. Y chang cái lúc mà gì nhở? Y chang cái lúc mà siêu nhân cao biến hình ấy. Nhìn này. Nhìn, y chang luôn này. Y chang siêu nhân cao à, bịp vai chó. Thấy không khác siêu nhân cao em nhá. Nói chung là xuất hiện là như là phim siêu nhân luôn. Kinh đấy. Đủ. Này là gao cọp, à nhầm, gao chưa, gao chó, à gao hổ à. Gao hổ trắng anh em ơi. Gao nữ ấy. Cái chị gao trắng gì ấy đó.
Chắc siêu nhân gao không xa lạ gì với anh em rồi. Gần như là hồi xưa mà anh em là con nít không coi rồi. Quá là trừ các bạn nữ thôi, các bạn nữ nhiều khi không coi. Tại các bạn nữ đâu thích siêu nhân đâu, nhưng mà Chúc mừng siêu nhân. cảm ơn Gao trứng. Nezuko nhá. Cảm ơn Nezuko nhá. Trời ơi, cảm ơn Nezuko. Cảm ơn Nezuko nhá. Anh chỉ vậy nó không hiện hạ gục đó, kệ nó chứ. Sao không hiện được? Nó chắc chắn hiện em nhá. Chắc chắn nó hiện 100% hiện luôn. Vào huấn luyện test luôn. Không hiện mà làm sao chuyện không hiện được. Đủ Đồ rút súng ra anh em ơi, nhìn này anh nhìn này. Đồ Có hiệu ứng hạ gục thăng. Cảm ơn Châu 1998 nhá, không có hiệu hạ gục đâu, như vậy á, hình như vậy á. Nhưng mà ngầu nhá, Đủ. Lấy bom kêu Halloween. Không toàn nông á. Bom kêu rách. Double kill. Gọi súng này em, gọi súng này. Đồ. Mẹ gọi súng ra ngầu dữ trời. Tiếng hổ bồ á. Gọi súng chất trời quá. Ngầu dữ hả? Sơn phải như con hổ. Triple kill. Quadra kill. Đầu tiên là thay đạn không có điểm. Dominating. Unstoppable. Mà thay đạn không có hiệu ứng ra. Không sao, như này đủ anh em. Nhưng mà hơi ồn nhá, hơi ồn đấy. Nên nói sao ta? Cũng hơi ồn tí. Nhiều khi rút súng ra ồn. Nhưng mà ngầu. Rampage. Rút súng được đấy anh em ơi. Súng đấy, súng kinh đấy em ạ. Súng kinh đấy. Được cái hiệu anh em mua hay không thì tùy anh em thôi. Rút súng cũng ok, cũng ghê gớm đấy. Nó có hiệu ứng vàng nhá. Hiệu ứng vàng là hiệu ứng cao cấp nhất của cây súng này, là hiệu ứng đổi súng. Đó, hiệu ứng cao cấp nhất là hiệu ứng vàng em nhá. Còn hiệu ứng thông báo tiêu diệt là tím thôi. Âm thanh đổi súng đặc biệt. Cảm ơn Nhật đang ở Hàn. Tứ ơi. Cảm ơn Nhật đang ở Hàn nha. Hiệu ứng cao cấp nhất của nó là đổi súng anh em ạ, ngầu nhất. Đồ trông được cái chứ.
Mới lạ đấy. Kiểu skin này mới lạ đấy anh em ơi. Rút súng mới lạ đấy. Mà phải chi bắn có tiếng hổ nhỉ? Đồ. Mà bắn mà có tiếng hổ anh em ơi. Để tôi tìm tiếng con hổ cho anh em nghe nhá. Bắn mà ra tiếng con hổ là kinh đấy. Speed. Đấy, bắn mà có tiếng con hổ kêu thì thôi tới luôn anh em ơi, tới luôn. Tới luôn, bắn mà hổ vô. Xẹt. Đủ. Hơn cả skin nâng cấp luôn. Nếu mà có tiếng đấy. Còn giờ chưa có tiếng đấy thôi. Thôi, vào test trận Thompson nhá. Vào test trận Thompson cho anh em xem luôn. Ok không?